lắng. Tôi nghe hết rồi, tôi biết hết rồi, đừng nói gì nữa hết. Tôi khóc đi nè, muốn thấy làm sao mà nước mắt của tôi bây giờ có nghĩa lý gì, có ăn nhầm gì tới ai nữa đâu. Lăng, em không đi, em khóc nữa đi. Nếu mỗi giọt nước mắt của em rơi làm rơi đi trong lòng em một phần nào buồn tôi. Nếu giọt lệ kia có thể bôi xóa được những kỷ niệm của thời qua, nếu bảo em cô quên đi thì thật là đau xót cho tôi. Còn bằng em nhớ mãi là cả đời em chứ khó ly. Nhưng tôi Lan ơi, em hãy quên đi chớ nhớ làm chi cái con người phản bội. Bao nhiêu tiếng yêu thương còn ấm gian trong gió, ơn nghĩa nặng quằn vai mà đã dội dông tình. Lan ơi, anh biết nói làm sao cho em hiểu được lòng mình. Trong khi đối với Lan, tôi là người bạc nghĩa, còn tôi với bác tu bên nhà, tôi là kẻ giống mắt. Hạt cơm ăn cơm nghĩa còn chín ở kẻ răng, tin nhớ lời thương còn vương trong mái thờ. Trời ơi, tôi là một kẻ ngu si cờ dại, đã làm nát lòng tôi còn gây khổ để cho bao người. Tôi nè, tôi mới ngu chứ người ta đâu có ngu có dại. Người ta ngu sao người ta biết kiếm dở vào dở dồi, biết chọn cho mình một tương lai sáng sủa tốt tươi. Còn tôi coi như cả cuộc đời đã gửi trao nên cả ngày vui vui. Chiều lo chuyện nhà sáng gánh hàng ra chờ, mà mắt không dám nhìn một chàng trai, tai không dám nghe một câu nói ngọt ngào. Sáng ở bên nhà lo cho cha tắt nước, chiều qua bên đây hầu mẹ miếng trầu. Ngày ngày bấm đốt ngón tay tính từng giờ chờ đợi, mong buổi nắng hè sợ lúc mưa thôi. Nhưng từ nay thì hết sợ lá bàn rơi, thôi mong con ve sầu trên cành me cao giọng hát. Có ai về nữa đâu mà tôi chờ tôi đợi, mà xa bên ngó mong rồi hờn giận con đò. Lan à, mỗi lời em nói như kim châm muối xăng. Em cứ biết là tôi cũng đau khổ đến mức nào không. Bác ở bên nhà cũng đã hiểu và tha thứ cho tôi. Tôi cũng xin Lan đừng hờn, đừng trách, nghe Lan. Không, tôi đâu có giận, có hờn, có trách móc ai đâu. Còn không bao nhiêu ngày nữa là tới buổi đón dâu. Có vợ rồi nên tử tế với người ta, vì người con gái một lần gian dở là cả đời sầu khổ. Không biết rồi tới bữa đó tôi có qua được bên này đi phụ giúp một tay, hay là tôi ở bên nhà một mình rồi tôi khóc. Khóc mừng cho người ta trăm năm hạnh phúc, khóc cho tôi sao duyên phận bé bàng. Nước đã theo dòng ra biển đông bát ngát, mà đám lục bình còn trôi dạt lông đông. Đâu có
số lòng bay xa.